Vatican City, in full state of the Vatican City, Italian Stato della Città del Vaticano, ecclesiastical state, seat of the Roman Catholic Church, and an enclave in Rome. Situated on the west bank of the Tiber River, Vatican City is the world's smallest fully independent nation-state. Its medieval and Renaissance walls form its boundaries except on the southeast at St. Peter's Square, Piazza San Pietro. Of the 6 entrances, only 3, the Piazza, the Arco della Campane, Arch of the Bells, in the facade of St. Peter's Basilica, and the entrance to the Vatican museums and galleries in the north wall, are open to the public. The most imposing building is St. Peter's Basilica, built during the 4th century and rebuilt during the 16th century, erected over the tomb of St. Peter the Apostle. It is the second largest religious building after Yamoussoukro Basilica in Christendom. The Vatican Palace is the residence of the Pope within the city walls. The Holy See is the name given to the government of the Roman Catholic Church, which is led by the Pope as the Bishop of Rome. As such, the Holy See's authority extends over Catholics throughout the world. Since 1929 it has resided in Vatican City, which was established as an independent state to enable the Pope to exercise his universal authority. Vatican City has its own telephone system, post office, gardens, astronomical observatory, radio station, banking system, and pharmacy, as well as a contingent of Swiss Guards responsible for the personal safety of the Pope since 1506. Almost all supplies, including food, water, electricity, and gas, must be imported. There is no income tax and no restriction on the import or export of funds. As the Holy See, it derives its income from the voluntary contributions of more than 1 billion Roman Catholics worldwide, as well as interest on investments in the sale of stamps, coins, and publications. Banking operations and expenditures have been reported publicly since the early 1980s. During the period from the 4th century to 1870, the Vatican gained control of territory around Rome and served as capital of the Papal States. In 1929, Vatican City's independent sovereignty was recognized by the fascist Italian government in the Lateran Treaty. Sovereignty is exercised by the Pope upon his election as the head of the Roman Catholic Church. He has absolute executive, legislative, and judicial powers within the city. In 1984, a major reshuffle of offices in the Roman Curia resulted in the delegation of the routine administration of Vatican City to a pontifically appointed commission of 5 cardinals headed by the Secretariat of State. The inhabitants of Vatican City, the majority of whom are priests and nuns, also include several hundred laypersons engaged in secretarial, domestic trade, and service occupations. Special extraterritorial privileges are extended to more than 10 other buildings in Rome and to Castel Gandolfo, the Pope's summer residence in the Alban Hills. In addition, Vatican City maintains embassies in numerous foreign nations. Vatican cultural life has much declined since the Renaissance, when the popes were among Italy's foremost patrons of the arts. The Vatican museums and galleries, the frescoes by Michelangelo in the Sistine Chapel, the frescoes by Pinturicchio in the Borgia apartment, and Raphael Stan's rooms nevertheless attract critics, artists, and flocks of tourists from throughout the world. Years of restoration work on the Sistine Chapel frescoes were completed in 1994, making it possible to view Michelangelo's work in full vibrant colors. In 2000, the Millennial Jubilee focused world attention on Vatican City. The Vatican Apostolic Library contains a priceless collection of some 150,000 manuscripts and 1.6 million printed books, many from pre-Christian and early Christian times. The Vatican publishes its own influential daily newspaper, L'Osservatore Romano, and its press can print books and pamphlets in any of 30 languages, from Old Ecclesiastical Georgian to Indian Tamil. Since 1983, the Vatican has produced its own television programming. Its radio broadcasts are heard in some 40 languages in many parts of the world. Vatican City was designated a UNESCO World Heritage Site in 1984.
Thành phố Vatican, với tên gọi đầy đủ là thành phố Vatican, Stato della Città del Vaticano của Ý, nhà nước giáo hội, nơi đặt trụ sở của nhà thờ Công giáo La Mã, và một vùng đất ở Rome. Nằm trên bờ Tây của sông Tiber, thành phố Vatican là quốc gia độc lập hoàn toàn nhỏ nhất thế giới. Các bức tường thời Trung Cổ và Phục Hưng tạo thành ranh giới của nó ngoại trừ ở phía đông nam tại quảng trường Thánh Peter Piazza San Pietro, trong số 6 lối vào, chỉ có 3 lối vào quảng trường. Arco delle Campane, vòng chuông, ở mặt tiền của Vương cung Thánh đường Thánh Peter, và lối vào bảo tàng và phòng trưng bày Vatican ở bức tường phía bắc mở cửa cho công chúng. Tòa nhà hoành tráng nhất là Vương cung Thánh đường Thánh Peter, được xây dựng trong thế kỷ thứ tư và được xây dựng lại vào thế kỷ 16, được xây dựng bên trên lăng mộ của Thánh Peter Tông đồ. Đây là tòa nhà tôn giáo lớn thứ hai, sau Yamoussoukro Basilica ở Christendom. Cung điện Vatican là nơi ở của giáo hoàng trong các bức tường thành. Tòa Thánh là tên được đặt cho chính phủ của giáo hội Công giáo La Mã, được lãnh đạo bởi giáo hoàng là giám mục của Rome. Như vậy, thẩm quyền của Tòa Thánh mở rộng đối với người Công giáo trên khắp thế giới. Kể từ năm 1929, nó đã được đặt tại thành phố Vatican. Được thành lập như một quốc gia độc lập để cho phép giáo hoàng thực hiện thẩm quyền phổ quát của mình, thành phố Vatican có hệ thống điện thoại riêng, bưu điện, khu vườn, đài quan sát thiên văn, đài phát thanh, hệ thống ngân hàng và hiệu thuốc, cũng như một đội vệ binh Thụy Sĩ chịu trách nhiệm về an toàn cá nhân của giáo hoàng kể từ năm 1506. Hầu hết mọi nguồn cung cấp, bao gồm cả thực phẩm, nước, điện và khí đốt, phải được nhập khẩu, không có thuế thu nhập và không hạn chế việc nhập hoặc xuất quỹ, với tư cách là Tòa Thánh. Nó có thu nhập từ sự đóng góp tự nguyện của hơn 1 tỷ người Công giáo La Mã trên toàn thế giới, cũng như tiền lãi đầu tư và bán tem, tiền xu và ấn phẩm. Các hoạt động và chi tiêu ngân hàng đã được báo cáo công khai từ đầu những năm 1980, trong khoảng thời gian từ thế kỷ thứ tư đến năm 1870. Vatican đã giành được quyền kiểm soát lãnh thổ xung quanh Rome và đóng vai trò là thủ đô của các quốc gia giáo hoàng. Năm 1929, chủ quyền độc lập của thành phố Vatican đã được chính phủ phát xít Ý công nhận trong Hiệp ước Lateran. Chủ quyền được thực hiện bởi giáo hoàng khi ông được bầu làm người đứng đầu nhà thờ Công giáo La Mã. Ông có quyền hành pháp, lập pháp và tư pháp tuyệt đối trong thành phố. Năm 1984, một cuộc cải tổ lớn các văn phòng tại giáo triều Roma đã dẫn đến việc phái đoàn quản lý thông thường của thành phố Vatican đến một ủy ban được bổ nhiệm bởi giáo hoàng gồm 5 vị hồng y do quốc vụ khanh đứng đầu. Cư dân của thành phố Vatican, phần lớn là linh mục và nữ tu, cũng bao gồm vài trăm giáo dân tham gia vào các công việc thư ký, gia đình, thương mại và dịch vụ. Các đặc quyền đặc biệt của người ngoài lãnh thổ được mở rộng cho hơn 10 tòa nhà khác ở Rome và Castel Gandolfo, dinh thự mùa hè của giáo hoàng ở Alban Hill. Ngoài ra, thành phố Vatican còn duy trì các đại sứ quán ở nhiều nước ngoài. Đời sống văn hóa của Vatican đã suy giảm nhiều kể từ thời Phục Hưng, khi các giáo hoàng nằm trong số những người bảo trợ nghệ thuật hàng đầu của Ý. Tuy nhiên, các bảo tàng và phòng trưng bày của Vatican, các bức minh họa của Michelangelo trong nhà nguyện Sistine, các bức minh họa của Pinturicchio trong căn hộ Borgia, và Raphael Stan phòng vẫn thu hút các nhà phê bình, nghệ sĩ và nhiều khách du lịch từ khắp nơi trên thế giới. Công việc trùng tu nhiều năm trên các bức minh họa của nhà nguyện Sistine đã được hoàn thành vào năm 1994, giúp bạn có thể chiêm ngưỡng tác phẩm của Michelangelo với đầy đủ màu sắc rực rỡ. Năm 2000, Năm Thánh ngàn năm tập trung sự chú ý của thế giới vào thành phố Vatican. Thư viện Tông đồ Vatican có một bộ sưu tập vô giá gồm khoảng 150.000 bản thảo và 1,6 triệu bản sách in. Nhiều cuốn từ thời tiền Thiên Chúa và thời kỳ đầu của Kitô giáo. Vatican xuất bản nhật báo có ảnh hưởng của riêng mình, L'Osservatore Romano.
và báo chí của nó có thể in sách và tập sách nhỏ bằng bất kỳ ngôn ngữ nào trong số 30 ngôn ngữ, từ tiếng Georgia cổ kính đến tiếng Tamil của Ấn Độ, từ năm 1983. Vatican đã sản xuất chương trình truyền hình của riêng mình, các chương trình phát thanh của nó được nghe bằng khoảng 40 ngôn ngữ ở nhiều nơi trên thế giới. Thành phố Vatican được UNESCO công nhận là di sản thế giới vào năm 1984.